Bãi tắm Cửa Lò dài gần 10 km, có độ dốc thoai thoải, cát trắng phẳng mịn, nước trong và sạch, không pha lẫn mùn như một số bãi biển khác. Phía trên bãi biển còn có nhiều khu lâm viên rộng với những rặng phi lao, rặng dừa xanh tốt. Nước biển ở đây có độ mặn rất cao. Vì thế, Cửa Lò là một trong những bãi tắm lý tưởng ở Việt Nam. Bãi biển Cửa Lò là một trong những bãi biển đẹp ở Bắc Trung Bộ Việt Nam. Bãi biển này thuộc thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, cách thành phố Vinh 16 km về phía đông bắc, cách thủ đô Hà Nội 288 km và cách thành phố Hồ Chí Minh 1402 km. Cửa Lò cũng được nối với Lào và Bắc Thái Lan bởi quốc lộ 8 và cách Viêng Chăn thủ đô của Lào 468 km. Đây là nơi hai con sông đổ ra biển, đó là sông Cấm ở phía Bắc và sông Lam ở phía Nam. Nơi đây có một bờ biển dài 12 km, trong đó hơn 8 km liên tục là bãi biển là cát trắng, phẳng mịn. Nơi đây có 3 hòn đảo, trong đó có đảo Lan Châu nằm sát bờ, đảo Mắt và đảo Ngư Song Ngư là 2 hòn đảo xa bờ. Mùa du lịch chính thường được khai trương vào dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 hàng năm, bằng lễ hội sông nước Cửa Lò với nhiều hoạt động văn hóa dân gian đặc sắc cùng với tiết mục bắn pháo hoa. Mùa du lịch kết thúc vào cuối tháng 9. Hiện nay, Cửa Lò đang nghiên cứu xúc tiến loại hình dịch vụ nghỉ đông. Khách du lịch đến với bãi biển này năm 2010 đạt 1.850.000 lượt, trong đó có 3.000 lượt khách quốc tế đi du lịch Cửa Lò. Từ tháng 4 cho đến tháng 5, lúc này Cửa Lò đang bắt đầu vào mùa hè nên vẫn chưa nắng nóng lắm, hầu hết thời tiết trong ngày đều dễ chịu. Đây cũng là thời điểm ít khách, vì mùa du lịch ở đây là tầm từ tháng 6 đến tháng 8. Vì thế nên việc nghỉ dưỡng ở bãi biển sẽ không quá đông đúc, ngột ngạt. Từ tháng 6 đến tháng 8, thời tiết lúc này đang ở đỉnh điểm nóng, có khi lên đến 39 đến 40 độ C. Nếu du lịch biển Cửa Lò vào thời gian này, bạn nên hạn chế tắm vào lúc trưa, chỉ nên đi vào buổi sáng sớm tầm 6 tháng 9 giờ, chiều thì 15 giờ trở đi là đẹp nhất. Từ tháng 9 đến tháng 11, mùa này, khách đến Cửa Lò không nhiều nên sẽ rất thoải mái để nghỉ ngơi. Hải sản, khách sạn cũng không quá đắt đỏ, thời tiết cũng dịu nhẹ hơn. Lịch sử ra đời và phát triển của khu du lịch Cửa Lò. Bãi biển Cửa Lò trong chiều dài lịch sử tự nhiên vốn là một bãi biển dài, đẹp với dải cát trắng và ánh nắng vàng. Đó cũng là nơi cư trú của các làng chài và nơi tắm biển, nghỉ ngơi, dạo chơi của cộng đồng dân cư quần tụ còn thưa thớt cho đến cuối thế kỷ 19. Tuy nhiên cho đến lúc đó, Cửa Lò vẫn chưa phải là nơi nghỉ mát, tắm biển thực sự quan trọng của các dân cư đất Việt nói chung. Bởi lẽ đó chưa phải là nhu cầu bức thiết của cộng đồng cư dân sinh sống trên địa bàn và dọc mảnh đất miền Trung này. Đến cuối thế kỷ thứ 19, cuộc khai thác thuộc địa lần thứ nhất của thực dân Pháp ở Việt Nam đã tác động mạnh mẽ đến Nghệ An. Vinh trở thành một trung tâm công nghiệp, nơi tập trung đông đảo công nhân và cả bộ máy hành chính, với đội ngũ viên chức người Pháp, người Việt. Sự thay đổi xã hội đó, và những vị thế về cảnh quan thiên nhiên là lý do chủ yếu để người Pháp chọn Cửa Lò làm nơi xây dựng một khu biệt thự nghỉ mát dành riêng cho người Pháp. Khu biệt thự này đã bị phá hủy trong chiến tranh. Cùng với việc công nghiệp hóa thành phố Vinh Bến Thủy, người Pháp cho xây dựng hệ thống giao thông hoàn chỉnh, đường Vinh đi Cửa Hội, Cửa Lò và các điểm nghỉ dưỡng với cách bố trí đảm bảo an toàn và ý nghĩa danh thắng. Bên cạnh các khu du lịch lần lượt ra đời trong thời gian đó, Sapa 1903, Mẫu Đơn 1906, Tam Đảo 1904, Ba Vì 1906, Sầm Sơn 1907, Bạch Mã 1906, Bà Nà 1904. Ngày 5 tháng 6 năm 1907 đã lấy làm ngày ra đời của du lịch Cửa Lò. Điều này khẳng định các giá trị vốn có và lâu đời của du lịch Cửa Lò, để có các giải pháp khoa học và thực tiễn cho việc xây dựng tour du lịch Cửa Lò, nghỉ mát thành đô thị du lịch thật sự theo đúng tiêu chuẩn. Thị xã Cửa Lò ra đời năm 1994. Trải qua hơn 100 năm với những thăng trầm của lịch sử, chỉ chừng 20 năm qua Cửa Lò mới thực sự được đánh thức và đang dần khẳng định vị thế của mình
trên lộ trình phát triển của đất nước nói chung và của tỉnh Nghệ An nói riêng. Cửa Lò ngày nay đang ngày càng được thay da đổi thịt bởi sự phát triển đồng bộ hệ thống kết cấu hạ tầng, đặc biệt là các dịch vụ du lịch, hệ thống khách sạn cao tầng hiện đại và nhiều khu vui chơi giải trí, nghỉ dưỡng. Với cơ sở vật chất hạ tầng hiện có 212 nhà nghỉ, khách sạn, gần 6.000 phòng nghỉ đủ phục vụ cho trên 1,3 vạn khách nghỉ qua đêm. Nhờ thế năm 2007, Cửa Lò đã đón trên 1,3 triệu lượt khách, trong đó có 811.000 khách lưu trú. Năm 2008 đạt 1,4 triệu lượt người. Tỷ trọng kinh tế du lịch chiếm 64,3%. Du lịch Cửa Lò thưởng thức hải sản tươi ngon. Nguồn hải sản ở đây rất phong phú, khoảng trên 200 loại cá, nhiều loại đặc sản như tôm, mực, cua, rắn biển, cá mú. Đến với du lịch Cửa Lò, du khách không thể bỏ qua việc thưởng thức các món ẩm thực mang hương sắc vùng biển miền Trung này. Đó là các món nước mắm Hạ Thổ, mọc cua bể, các món mực khô, cá giò 7 món, ghẹ hấp me, cháo nghêu, cháo lươn. Các món ăn đặc sản này du khách đều có thể thưởng thức ngay tại các nhà hàng, và dân dã hơn nữa là ngay tại bãi biển. Lý thú nhất là món ăn mực nhảy, một loại mực ống, nhỏ như ngón tay. Khi vớt lên bờ vì còn tươi nên trên lưng có những đốm nháy sáng màu tím. Chưa có bãi biển du lịch nào có món ăn này. Thoảng sẽ có một chiếc thúng vào và bạn có thể đến xem mua những dã mực sim, hoặc tôm cá còn tươi rói, nhảy búng lách tách. Sau đó đưa vào những hàng quán hiếu khách, và hấp lên là đã có thể đánh chén một bữa hải sản đáng nhớ. Các hoạt động hấp dẫn khác của du lịch biển Cửa Lò. Hàng năm, cứ đến ngày 1 tháng 5, ngày Quốc tế Lao động, cũng là ngày mở lễ hội sông nước Cửa Lò để khai trương mùa du lịch biển. Lễ hội có nhiều hoạt động văn hóa dân gian đặc sắc như các trò chơi truyền thống, thi bơi thuyền rất sôi động và tiết mục bắn pháo hoa. Mùa du lịch kết thúc vào cuối tháng 9. Từ thị xã Cửa Lò, du khách cũng có thể tham gia vào một trong các tour du lịch hấp dẫn khác, ở trong và ngoài thị xã như Kim Liên Nam Đàn, Quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh, rừng nguyên sinh Pù Mát Con Cuông, Lạc Sao Lào và Thái Lan. Với những giá trị vốn có và cảnh đẹp do thiên nhiên ban tặng, Cửa Lò có thể phát triển nhiều loại hình du lịch với sắc thái ý nghĩa riêng. Du lịch sinh thái, quý khách có thể đến thăm đảo Ngư, đảo Mắt, khu du lịch sinh thái Cửa Hội, hang Bua, nước khoáng Kim Sơn. Lộ trình du lịch này đã được xây dựng, quý khách có thể đến thăm các điểm du lịch đem lại cho du khách sự thoải mái khi hòa mình vào cảnh quan thiên nhiên Cửa Lò.